Bạn có biết được rằng thế giới đã tạo ra những chiếc đĩa vàng để gửi đến cho người ngoài hành tinh, nhưng không rõ người ngoài hành tinh trong tương lai có nhận được hay không. Bên trong đĩa này có cả một nội dung liên quan đến Việt Nam. Cụ thể hơn, bên trong nó còn có gì? Nó đang xa trái đất ở chừng nào? Và có hy vọng nào để đến với tay của người ngoài hành tinh hay không? Câu chuyện bắt đầu vào cuối thập niên 1970, một giai đoạn mà nếu nhìn lại, ta sẽ thấy nó không hề lãng mạn một chút nào. Thế giới lúc đó bị chia đôi bởi chiến tranh lạnh, bom hạt nhân luôn trong trạng thái sẵn sàng. Con người lo sợ chính đồng loại của mình hơn là bất kỳ sinh vật nào ngoài trái đất. Vậy mà chính trong bối cảnh căng thẳng ấy của chiến tranh lạnh, có một nhóm nhà khoa học lại nghĩ đến một việc nghe rất ngược đời: gửi một lời chào ra ngoài vũ trụ. Không phải để khoe khoang sức mạnh, không phải để cảnh báo, cũng không phải để cầu cứu, mà chỉ đơn giản là để nói: chúng tôi ở đây và chúng tôi tồn tại. Người khởi xướng ý tưởng này là Carl Sagan. Ông không chỉ là một nhà thiên văn mà còn là người luôn trăn trở về vị trí của con người trong vũ trụ mênh mông. Với Sagan, khoa học không chỉ là đo đạc hay tính toán, mà là cách con người tự soi lại chính mình. Ông đặt ra một câu hỏi: nếu một nền văn minh xa lạ nhặt được dấu vết của loài người, thì họ nên biết điều gì về chúng ta? Câu hỏi ấy không có đáp án đúng sai, nhưng cách trả lời sẽ phản ánh rất rõ ta là ai. Bởi giả sử chúng ta tìm được một trái đất thứ hai, nhưng đó đang là thời kỳ của khủng long, thì những thông điệp ấy sẽ trở nên vô nghĩa. Hoặc là một nền văn minh khác không thể hiểu được, không thể giải mã được những gì mà chúng ta đang có. Biết đâu họ lại mang những thứ đó trở nên thần thánh thì sao? Năm 1977, NASA phóng lên không gian hai tàu thăm dò mang tên Voyager 1 và Voyager 2. Mục tiêu ban đầu của chúng rất rõ ràng và cũng rất thực dụng: bay tới sao Mộc, sao Thổ, chụp ảnh, đo đạc từ trường, khí quyển, rồi gửi dữ liệu về trái đất. Voyager có nghĩa là người du hành hay là nhà thám hiểm. Từ này bắt nguồn từ tiếng Pháp có nghĩa là chuyến đi. Trong tiếng Anh, Voyager thường để chỉ những người đi rất xa, đi lâu ngày để khám phá những vùng đất mới, đại dương hoặc thậm chí là không gian. Vì mang ý nghĩa phiêu lưu, vượt giới hạn và khám phá, nên Voyager được dùng làm tên cho tàu thám hiểm, chương trình khoa học hoặc những dự án, những điều mang ý nghĩa tinh thần là đi xa hơn khả năng thông thường của con người. Nhưng Voyager không giống những tàu thăm dò khác. Nhờ sự sắp xếp hiếm có của các hành tinh lớn, hai con tàu này có thể được đẩy bằng trọng lực để bay đi xa hơn rất nhiều. Và các nhà khoa học sớm nhận ra một điều: sau khi hoàn thành nhiệm vụ, Voyager sẽ không quay về. Chúng sẽ tiếp tục trôi, vượt ra khỏi hệ mặt trời và bước vào không gian liên sao. Chính từ khoảnh khắc ấy, Voyager không chỉ là thiết bị khoa học, nó trở thành một sứ giả, và nếu đã là sứ giả thì nên nó mang theo một thông điệp nào đó. Và đây chính là phần khiến cả nhóm của Carl Sagan đau đầu nhất. Bởi người ngoài hành tinh nếu tồn tại chắc chắn sẽ không nói tiếng Anh, không đọc chữ Latin, không biết nhạc cổ điển hay nhạc rock là gì. Thứ chúng ta quen thuộc đều có thể trở nên vô nghĩa đối với họ. Vậy nên nhóm thực hiện thống nhất một nguyên tắc: chỉ dùng những thứ mang tính phổ quán nhất: toán học, vật lý, hình ảnh và âm thanh tự nhiên. Những thứ mà bất kỳ nền văn minh nào đủ trình độ tiếp cận không gian cũng phải hiểu ở một mức nào đó. Từ nguyên tắc ấy, ý tưởng về một đĩa vàng ra đời. Không phải dữ liệu số phức tạp, mà là một vật thể đơn giản, có thể đọc bằng cơ học, không cần phần mềm, không cần ngôn ngữ. Một thông điệp được thiết kế để tồn tại lâu hơn cả một nền văn minh đã tạo ra nó. Về hình dáng và cách hoạt động, đĩa vàng Voyager trông giống một chiếc đĩa than cổ điển, đường kính khoảng 30 cm, làm bằng đồng và phủ vàng để chống ăn mòn. Thế nên người ta mới gọi là đĩa vàng. Lý do chọn dạng analog thì rất thực tế. Công nghệ càng đơn giản thì khả năng đọc hiểu càng cao. Trên vỏ bảo vệ của đĩa, các nhà khoa học đã khắc những hình vẽ hướng dẫn cách phát đĩa, cách xác định đơn vị thời gian dựa trên nguyên tử hydro và cách xác định vị trí trái đất trong thiên hà thông qua các sao xung gọi là sao xung pulsar. Không có chữ, không có lời giải thích, chỉ có hình học và vật lý. Nói cách khác, ngay cả phần hướng dẫn sử dụng cũng đã là một bài kiểm tra trí tuệ dành cho bất kỳ ai tìm thấy nó. Đó là bên ngoài, còn bên trong đĩa có gì? Đầu tiên là những hình ảnh. Khi bắt đầu xem xét nội dung bên trong, người ta mới thấy sự tinh tế của nhóm biên soạn. 116 bức ảnh được chọn không phải để khoe mẽ những thành tựu, mà để trả lời từng câu hỏi rất căn bản. Có những hình ảnh khoa học giúp người ngoài hành tinh hiểu chúng ta sống ở đâu trong vũ trụ, trái đất trông như thế nào, cấu trúc vật chất ra sao. Những hình ảnh này giống như phần định vị để nói rằng đây là hành tinh của chúng tôi. Nhưng phần chiếm nhiều cảm xúc nhất lại là hình ảnh đời sống. Con người ăn uống, nấu nướng, xây nhà, làm ruộng, chơi thể thao, nhảy múa, chơi nhạc. Có hình ảnh người mẹ cho con bú, người bố bế con, trẻ con cười, người già trầm ngâm, những khoảnh khắc rất đời thường và rất bình dị.
Đặc biệt, đĩa vàng còn cố gắng thể hiện sự đa dạng văn hóa. Có làng quê châu Phi, có thành phố hiện đại phương Tây, có vạn lý trường thành, có Taj Mahal của Ấn Độ, có cả những con đường đông đúc ở châu Á. Không tô hồng, không che giấu sự chênh lệch, chỉ đơn giản là cho người ngoài hành tinh thấy rằng loài người rất khác nhau nhưng cùng sống trên một hành tinh của chúng ta, và đó chính là trái đất. Ngoài phần hình ảnh còn có phần âm thanh của trái đất. Nếu hình ảnh là để nhìn thì âm thanh là để cảm nhận. Đĩa vàng chứa những âm thanh tự nhiên của trái đất: tiếng gió, tiếng mưa, tiếng sóng biển, tiếng sấm, tiếng chim, tiếng động vật. Đó là nhạc nền của hành tinh này, thứ đã tồn tại trước cả con người. Bên cạnh đó là âm thanh của chính loài người: tiếng trẻ em, tiếng bước chân, tiếng tim đập, tiếng thở. Những âm thanh này không cần dịch, vì chỉ cần nghe là có thể cảm nhận được sự sống. Âm nhạc cũng là thứ khiến đĩa vàng trở nên rất người. 90 phút nhạc được tuyển chọn từ nhiều nền văn hóa, nhiều thời đại, từ Bach, Beethoven đến nhạc dân gian ở châu Mỹ, nhạc bộ lạc châu Phi, nhạc truyền thống Georgia và cả rock and roll. Carl Sagan tin rằng âm nhạc có thể vượt qua mọi rào cản. Và không chỉ có vậy đâu. Ngoài hình ảnh và âm thanh, đĩa vàng còn chứa lời chào bằng 55 ngôn ngữ khác nhau, những câu chào ngắn gọn chúc bình an, giới thiệu rằng chúng tôi đến từ trái đất. Trong phần 55 ngôn ngữ của đĩa vàng, tiếng Việt có mặt một cách chính thức và rõ ràng. Bản này đã được NASA liệt kê đầy đủ với thông tin cụ thể. Ngôn ngữ là tiếng Việt, người đọc là Trần Trọng Hải và nội dung lời chào ngắn gọn nhưng trang trọng. Chân thành gửi tới các bạn lời chào thân hữu. Chi tiết này vượt xa độ dài của câu nói. Nó cho thấy tiếng Việt đã được nhìn nhận như một phần tiếng nói của nhân loại, đủ tư cách đứng chung với hơn 50 ngôn ngữ khác để đại diện cho con người trước trái đất bao la. Phần tiếng Việt xuất hiện ở đây là một dấu mốc đặc biệt. Lần đầu tiên tiếng nói của người Việt rời khỏi trái đất, trở thành một phần của thông điệp chung mà loài người gửi ra ngoài không gian, giản dị, khiêm nhường và đầy tính nhân văn. Ngoài ra có cả thông điệp của Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ, nhưng nó không mang màu sắc chính trị hay là xâm chiếm gì cả. Chỉ là một lời nhắn nhủ rằng đây là một món quà từ thế giới nhỏ bé, đại diện cho tri thức, nghệ thuật và cảm xúc của loài người. Hiện giờ, đĩa vàng đang ở đâu? Thì ngày nay hai phiên bản đĩa vàng 1 và 2 đều đã rời khỏi hệ mặt trời, bước vào không gian liên sao. Đĩa 1 cách trái đất khoảng 24 cho đến 25 tỷ km, tương đương khoảng 160 cho đến 165 đơn vị thiên văn. Đây chính là vật thể nhân tạo xa trái đất nhất trong lịch sử loài người, đã vượt ra ngoài rìa hệ mặt trời và đang trôi trong không gian liên sao. Nó vẫn tiếp tục rời xa chúng ta với tốc độ khoảng 17 km mỗi giây, tức là mỗi năm lại đi thêm gần 500 triệu km. Voyager 2 thì ở gần hơn một chút, cách trái đất khoảng 20 cho đến 21 tỷ km, tương ứng với 135 đến 140 đơn vị thiên văn. Tốc độ của Voyager 2 chậm hơn Voyager 1, nhưng cũng đang âm thầm rời xa hệ mặt trời, mang theo đĩa vàng và thông điệp của trái đất vào vùng không gian mà ánh sáng mặt trời hầu như không còn chi phối. Để dễ hình dung, ánh sáng từ mặt trời tới trái đất mất khoảng 8 phút và ánh sáng từ Voyager 1 về trái đất hiện mất hơn 22 giờ. Nghĩa là khi ta nhìn thấy nó ở vị trí hiện tại, giả sử như quan sát được bằng kính thiên văn, thì thực ra nó đã xa chúng ta cả một ngày ánh sáng so với khoảnh khắc ta quan sát. Hiện nay, chúng không có điểm đến định sẵn, không bay về một ngôi sao cụ thể nào, mà khả năng gặp một nền văn minh khác cũng là cực kỳ mong manh. Nhưng chúng vẫn tiếp tục trôi đi, mang theo đĩa vàng, như là những chai thủy tinh nhỏ bé giữa đại dương vũ trụ. Ngày một rời xa trái đất hơn, nhưng chưa bao giờ thực sự mất liên hệ về mặt ý nghĩa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.